các bạn, hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm món khoai tây chiên nha. Món khoai tây chiên này thì rất là nhiều bạn nhỏ thích nha. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm thôi. Yeah. Rồi mình đã chuẩn bị khoai tây rồi, mình đã cắt sẵn ra 2 củ. Đó, các bạn rửa sạch nha. Đấy, mình đã cắt ra rất là đẹp rồi. Bây giờ mình sẽ chiên nha. Mình sẽ chiên khoai tây bằng nồi để cho đỡ tốn dầu ăn nha. Dầu đã sôi, bây giờ mình sẽ cho khoai tây vào. Bà đi mua sách về bà đi học đi chứ. Bếp thôi. Đang rồi. Cái này là dùng để tắt bếp rồi. Tiếp theo sẽ chiên về thứ hai. Rồi. Bây giờ mình sẽ cho tất cái này vào. Ngon quá. Ngửi mùi thơm. Giờ chút xíu thì đâu á. Còn đây những xíu rồi. Xong rồi đây. Bây giờ thì mình sẽ xịt tương ớt ra, xịt tương ớt nha các bạn. Xịt tương ớt ra và ăn tươi. Nóng quá, làm này nóng quá trời luôn. Mình đừng ở trong bếp thử luôn. Rồi lấy dĩa. Dĩa. Thử nha. Món này rất là nhiều bạn trẻ yêu thích. Các bạn hãy bảo ba mẹ mua cho khoai tây rồi về nhà làm nha. Rất là dễ làm và rất là ngon. Xin mời các bạn ăn.